Nếu hỏi hai quốc gia nào tạo ra nhiều thay đổi nhất với cục diện quân sự châu Á trong 30 năm qua, thì câu trả lời thường xoay quanh hai cái tên: Trung Quốc và Nhật Bản. Một bên là quốc gia đông dân, lãnh thổ rộng lớn, vươn lên trở thành một siêu cường đang là số 2 thế giới và muốn vượt lên số 1 thế giới thay cho nước Mỹ. Một bên là cường quốc kinh tế, có truyền thống công nghệ quân sự tinh xảo và được che chắn bởi một trong những mạng lưới liên minh mạnh nhất hành tinh. Hai quốc gia này cùng tồn tại trong một khu vực vốn đã phức tạp, từ bán đảo Triều Tiên, biển Hoa Đông cho đến Thái Bình Dương. Và chính sự đối lập về triết lý quân sự, về quy mô, cách tổ chức lực lượng khiến so sánh giữa hai bên trở nên rất hấp dẫn. Trung Quốc và Nhật Bản, quân đội nước nào nhỉnh hơn? Để hiểu rõ tại sao Trung Quốc và Nhật Bản trở thành hai cực quân sự đối trọng quan trọng ở Đông Á, chúng ta cần nhìn vào một bức tranh tổng thể. Đó là kinh tế, dân số, công nghệ, vị trí địa lý và các nguyên tắc hoạt động của họ. Bởi vì quân đội không chỉ là tàu chiến, không chỉ là máy bay hay tên lửa. Quân đội là tổng hợp của ý chí quốc gia, của năng lực công nghiệp, của mục tiêu chiến lược và của cả những bài học lịch sử. Trước tiên phải nói về quy mô. Trung Quốc giống như một cỗ máy khổng lồ, nơi sức mạnh được tạo ra bằng cách kết hợp số lượng lớn, tốc độ hiện đại hóa nhanh và tham vọng vươn ra đại dương xa hơn. Ngân sách quốc phòng của Trung Quốc vào năm 2024 vào khoảng 232 tỷ đô la Mỹ, đứng thứ 2 trên thế giới. Tất nhiên, chỉ đứng sau Mỹ. Họ duy trì lực lượng quân đội thường trực khoảng 2 triệu người, một con số gần như không tưởng với bất kỳ quốc gia nào ngoài Mỹ và Ấn Độ. Sự phát triển quân sự của Trung Quốc thể hiện ở những mặt mà chúng ta nhìn thấy rõ nhất, đó là hải quân và tên lửa, hai mảng mà họ muốn dùng để khẳng định vị thế ở Thái Bình Dương và răn đe các đối thủ trong khu vực. Trong khi đó, Nhật Bản đi theo triết lý hoàn toàn khác. Họ không muốn và thật ra cũng không thể xây dựng lực lượng quân sự đông đảo như Trung Quốc. Nhật chỉ có chưa đầy 250.000 quân thường trực, ngân sách quốc phòng năm 2024 khoảng 52 tỷ đô. Nhưng Nhật lại chi tiêu cho một mục tiêu rất rõ ràng: công nghệ, độ chính xác và hiệu quả tác chiến. Mỗi binh sĩ Nhật là một mắt xích chất lượng cao trong hệ thống quốc phòng tổng thể. Điều này phù hợp với đặc điểm dân số đang già hóa và nguồn nhân lực không thể mở rộng quá nhiều. Quan trọng hơn, Nhật Bản đã bước vào giai đoạn tăng tốc quốc phòng. Việc Trung Quốc mạnh lên cùng với Triều Tiên ngày càng bất ổn khiến Nhật đặt mục tiêu nâng chi tiêu quốc phòng lên 2% GDP, tương đương 80 đến 90 tỷ đô la Mỹ trong vài năm tới. Như vậy, Nhật không cạnh tranh bằng số lượng mà bằng chất lượng và tốc độ nâng cấp. Sự khác biệt đầu tiên và dễ cảm nhận nhất chính là hải quân. Trong thời đại mà sức mạnh quốc gia thể hiện qua khả năng kiểm soát biển, Trung Quốc đã xây dựng lực lượng hải quân lớn bậc nhất thế giới về số lượng tàu, trên dưới 370 đến 400 chiến hạm. Họ sở hữu những tàu sân bay của mình. Từ một quốc gia hoàn toàn trắng với tàu sân bay thì Trung Quốc đã có những tàu sân bay, và một trong những mẫu tàu mới nhất của họ sở hữu hệ thống phóng điện từ không khác gì của Mỹ. Cùng với đó là những tàu khu trục thuộc hàng mạnh nhất châu Á và một lực lượng tàu ngầm với khoảng 70 chiếc, gồm cả tàu ngầm hạt nhân. Trung Quốc phát triển hải quân theo logic: ai kiểm soát được vùng biển Hoa Đông, người đó sẽ quyết định vận mệnh chiến lược của cả khu vực Đông Á. Vì vậy họ mở rộng hạm đội với tốc độ chóng mặt, giống như xây thành phố mới. Trong vòng 10 năm, Trung Quốc đã đưa vào biên chế nhiều tàu khu trục mới hơn tổng số mà Nhật, Hàn, Ấn Độ cộng lại. Nhật Bản thì lại phản ứng theo một cách khác, với khoảng từ 150 đến 155 tàu chiến. Nhật chỉ bằng 1/3 so với Trung Quốc về số lượng, nhưng chất lượng lại là câu chuyện hoàn toàn khác. Nhật sở hữu tàu khu trục lớp Maya, Atago với hệ thống Aegis mạnh mẽ, radar tầm xa và khả năng kết nối trực tiếp với hệ thống phòng thủ tên lửa Mỹ. Nhật cũng có lực lượng tàu ngầm diesel thuộc vào loại yên lặng nhất trên thế giới, đặc biệt là những lớp tàu mới đây sử dụng pin lithium-ion, một bước nhảy công nghệ mà ngay cả Mỹ cũng chưa triển khai đại trà. Và khi nói tới tàu sân bay, Nhật không công khai sở hữu chúng vì hiến pháp hòa bình sau Thế chiến thứ hai từng cấm. Nhưng thực tế hai tàu sân bay lớp Izumo và Kaga đang được chuyển đổi để mang tiêm kích F-35B, và chúng là những tàu sân bay hạng nhẹ thực thụ. Điều này cho thấy Nhật không đứng ngoài cuộc đua, họ chỉ lựa chọn một cách đi âm thầm hơn. Từ biển ta chuyển lên bầu trời, không quân Trung Quốc hiện có khoảng 2.500 máy bay, con số vượt trội về số lượng. Trung Quốc triển khai J-20 tiêm kích thẳng hình thế hệ mới, dù vẫn còn nhiều tranh cãi về động cơ. Ngoài ra còn có những chiếc máy bay thế hệ khác của Trung Quốc và những máy bay Su-35 mua của Nga. Trung Quốc cũng có oanh tạc cơ H-6K, một nền tảng cũ nhưng được nâng cấp mạnh, cho phép mang tên lửa hành trình bắn xa tới 3.500 km, đe dọa các căn cứ quân sự của Mỹ và đồng minh. Nhật giữ lại một hệ thống phòng không tinh gọn nhưng cực kỳ hiện đại. Với khoảng 500 máy bay chiến đấu, Nhật không cần đông hơn mà cần tốt hơn.
Nhật đã đặt mua tổng cộng 147 chiếc F-35, một trong những đội F-35 lớn nhất thế giới. Điều này giúp Nhật chiếm ưu thế trong những cuộc tác chiến trên không, nơi mà khả năng tàng hình, cảm biến đa lớp và liên kết dữ liệu của F-35 vượt trội so với J-20 trên chiến trường thực tế. Ngoài ra, Nhật còn có những phiên bản như là F-15G nâng cấp mang theo những radar hiện đại và tên lửa tầm xa, khiến bầu trời Nhật trở thành vùng không dễ bị xâm phạm. Tên lửa lại là lĩnh vực mà Trung Quốc vượt trội tuyệt đối. Họ xây dựng kho tên lửa lớn nhất châu Á, có hàng ngàn tên lửa đạn đạo và hành trình. DF-21D được mệnh danh là sát thủ tàu sân bay, còn DF-17 là vũ khí siêu vượt âm khiến Mỹ và Nhật lo ngại. Trung Quốc theo đuổi tư duy ngăn chặn từ xa, nghĩa là trước khi đối thủ tiếp cận, họ đã có thể đánh trúng mục tiêu. Ngược lại, Nhật vốn bị hạn chế tên lửa trong nhiều thập kỷ, nhưng giai đoạn 2023 trở đi đã thay đổi hoàn toàn. Nhật mua 400 đến 500 tên lửa hành trình Tomahawk từ Mỹ, đồng thời phát triển tên lửa đất đối đất tầm 1.000 km. Việc Nhật mở rộng khả năng tấn công tầm xa đánh dấu bước ngoặt quan trọng. Từ chỗ chỉ phòng thủ, Nhật đã chuyển sang phòng thủ chủ động, nghĩa là sẵn sàng tấn công phủ đầu khi bị đe dọa. Còn về lục quân, sự đối lập lại càng thấy rõ. Trung Quốc duy trì một lực lượng lục quân khổng lồ cùng với hơn 4.000 xe tăng và lực lượng pháo binh cũng rất khổng lồ. Nhật thì ít hơn, có chưa đến 600 xe tăng, chủ yếu vào nhiệm vụ phòng thủ biển đảo. Nhưng Nhật bù lại bằng lực lượng gọi là Lữ đoàn đổ bộ viễn chinh, một phiên bản thu nhỏ nhưng tinh vi của thủy quân lục chiến Mỹ. Lực lượng này được huấn luyện đặc biệt để tái chiếm đảo trong trường hợp tranh chấp bùng nổ. Còn nếu xét về công nghệ, Nhật có ưu thế lịch sử. Từ cảm biến, động cơ tàu ngầm, radar, hệ thống phòng thủ tên lửa cho đến vật liệu siêu bền, Nhật luôn đi đầu. Họ có khả năng tạo ra những sản phẩm quân sự cực kỳ chính xác, ít lỗi và hiệu suất cao, một di sản từ nền công nghiệp dân sự hàng đầu thế giới. Trung Quốc lại mạnh trong sản xuất hàng loạt, khả năng sao chép, cải tiến và thúc đẩy nhanh tiến bộ công nghiệp quân sự. Nhiều công nghệ của Trung Quốc đã tiến rất xa, đặc biệt là UAV, chiến tranh điện tử và tên lửa. Điều quan trọng nhất lại nằm ngoài vũ khí, đó là liên minh. Nhật Bản không chiến đấu một mình. Khi nói đến an ninh, Nhật đứng trong hệ thống của Mỹ với các căn cứ giải khắp Okinawa, Yokosuka, Mishiwa hay là Kadena. Nhật còn có sự phối hợp với Úc, Hàn, Anh, Canada, trong tương lai có thể là Ấn Độ. Trung Quốc ngược lại phải dựa vào chính mình. Nga là đối tác nhưng không phải đồng minh quân sự. Triều Tiên, Pakistan hay Myanmar đều không thể hỗ trợ chiến lược trong một cuộc xung đột quy mô lớn. Nếu tưởng tượng một kịch bản Trung Nhật đối đầu thì địa điểm sẽ quyết định tất cả. Nếu xảy ra gần Nhật, đặc biệt ở vùng biển Hoa Đông, Nhật có lợi thế nhờ hệ thống radar, F-35, tàu ngầm và sự hiện diện ngay lập tức của Mỹ. Trung Quốc dù mạnh nhưng sẽ phải đối mặt với chuỗi đảo bao vây khiến họ khó triển khai quy mô lớn. Nhưng nếu xảy ra ở khu vực xa, chẳng hạn quanh Đài Loan hoặc vùng biển quốc tế xa hơn, thì Trung Quốc có lợi thế về số lượng tàu và tên lửa tầm xa. Kết lại toàn bộ bức tranh, ta thấy Trung Quốc và Nhật Bản đại diện cho hai mô hình sức mạnh khác nhau. Trung Quốc to lớn, đa tầng, đầu tư mạnh vào tàu sân bay, tên lửa và số lượng. Nhật Bản nhỏ gọn, công nghệ cao, tác chiến chính xác, dựa vào liên minh và khả năng phòng thủ vượt trội. Nếu xét một chọi một trong thời gian dài, Trung Quốc nhỉnh hơn. Nhưng nếu xét chiến tranh hiện đại với yếu tố đồng minh, thông tin, công nghệ cảm biến và liên kết mạng, Nhật Bản lại có nhiều lợi thế hơn. Hai nước cùng nhau tạo thành thế cân bằng đặc biệt ở Đông Á. Một bên là người khổng lồ đang bước ra biển lớn, còn một bên là kiến trúc sư thầm lặng của sự tinh xảo quân sự. Cuộc cạnh tranh này sẽ tiếp tục định hình khu vực trong nhiều thập kỷ tới, và mỗi bước đi của họ đều có thể tác động đến cấu trúc an ninh thế giới. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.